chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh móc len của Mimi Handmade. Hôm nay Mimi sẽ hướng dẫn cho các bạn móc một cái mẫu nơ xinh xắn như thế này. Các bạn có thể là trang trí cho áo khoác, váy đầm nha các bạn. Hoặc là các bạn có thể là kết vào cột tóc, cài tóc, băng đô, rất là dễ thương luôn nha. Bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu nha các bạn. Len sợi hôm nay chúng ta sẽ dùng tự do nha các bạn. Chúng ta thích cái mẫu len sợi nào thì chúng ta sẽ móc và phù hợp với cái sản phẩm mà chúng ta trang trí. Kim móc thì các bạn sẽ dùng kim móc 2 đầu số 34 này, các bạn sẽ dùng đầu số 4 hoặc là đầu số 3 gì cũng được, tùy theo cái kích thước của cái chiếc nơ mà các bạn mong muốn nha. Còn nếu mà các bạn muốn móc cái nơ nó lớn hơn, các bạn có thể là chập sợi và dùng cái kim móc to hơn phù hợp với nhau nha các bạn. Các bạn lấy cho mình thêm kéo cắt len và kim khâu len trong quá trình móc nè. Và bây giờ chúng ta sẽ lấy cái loại len sợi mà chúng ta cần móc. Các bạn sẽ tạo cho mình một nút thắt trước nha, sau đó kéo len qua như thế này. Rồi từ đây các bạn sẽ móc cho mình 12 mũi móc xích: 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Sau khi móc được 12 mũi móc xích rồi, các bạn móc thêm cho mình một mũi nữa. Các bạn đếm nè các bạn, 1 2. Chúng ta sẽ xoay ngược cái phía sau lại nè các bạn. Các bạn sẽ thấy những cái lằn nhô lên như thế này, chúng ta sẽ đâm kim vào những cái lằn nhô lên nha. Và chúng ta sẽ không có đâm kim vào từng nhánh như thế này, để cho một hồi nữa cái chiếc lá mà chúng ta tạo nên á, nó không có khoảng trống á các bạn. Các bạn sẽ lật ngược lại như vậy cho mình và đâm kim móc vào cái phần nhô lên này, rồi các bạn sẽ kéo len qua, thực hiện một mũi dời cho mình, mũi dời đầu tiên nha các bạn. Rồi các bạn sẽ quấn len một vòng lên kim, đâm kim vào cái lần nhô lên ở trong móc kế tiếp, các bạn kéo len qua, thực hiện một mũi nửa kép. Trong móc kế tiếp các bạn cũng sẽ quấn len một vòng lên kim, đâm kim vào cái phần nhô lên ở trong móc kế tiếp, các bạn sẽ móc cho mình một mũi móc kép, quấn len một vòng lên kim, đâm kim vào cái khoảng nhô lên kế tiếp, các bạn móc thêm một mũi móc kép nữa. Ở phần bên đây chúng ta đã được một mũi trượt, một mũi nửa kép và 2 mũi móc kép. Các bạn quấn len một vòng lên kim, đâm kim vào cái chân móc kế bên này, móc một mũi nửa kép. Bây giờ hai chân móc kế tiếp các bạn sẽ móc cho mình mỗi chân móc là một mũi trượt, một mũi, 2 mũi. Chân móc kế bên nè các bạn sẽ móc vào đây một mũi nửa kép. Chúng ta sẽ móc giống hệt như ở phía bên đây, xong nửa kép rồi tới 2 mũi móc kép nè, rồi tới một mũi nửa kép, rồi tới một mũi trượt. Hai chân móc kế tiếp các bạn sẽ móc là mỗi chân một kép, hai chân móc còn lại các bạn sẽ móc vào cái chân này một nửa kép, chân móc cuối cùng một mũi trượt. Sau đó các bạn móc lên một móc xích, trượt thêm một mũi nữa vào chân móc này. Sau đó các bạn lại quấn len một vòng, đâm kim vào cái chân móc mũi nửa kép đó các bạn sẽ móc song song với nhau nha. Chúng ta sẽ móc một mũi nửa kép, hai chân móc kế tiếp là 2 mũi móc kép nè, chúng ta sẽ móc vào từng chân móc là mỗi mũi móc kép, một kép, chân móc thứ hai, rồi chân móc kế bên đây nè các bạn, chân móc kế bên đây là mũi nửa kép thì chúng ta sẽ móc đối xứng một mũi nửa kép. Sau đó tới 2 mũi dời nè, chúng ta sẽ móc vào đây mũi dời đầu tiên, mũi dời thứ hai, sau đó là bên đây là một mũi nửa kép. Vậy thì chúng ta sẽ móc mũi kế tiếp là mũi nửa kép, mũi kế bên là mũi móc kép nè các bạn. Chúng ta sẽ móc
một mũi móc kép, mũi bên cạnh đây là mũi móc kép, chúng ta lại móc một kép, tới mũi nửa kép thì chúng ta lại móc mũi nửa kép, tới mũi trượt này các bạn, chúng ta sẽ trượt mũi vào. Bây giờ các bạn sẽ móc lên một móc xích và chúng ta sẽ trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên này để kết thúc. Rồi, hiện tại là chúng ta đã có được như thế này, hai bên. Các bạn móc lên một móc xích, kéo và cắt len. Và các bạn sẽ giấu cái phần len thừa này vào trong mũi móc nha. Mình đã giấu len xong rồi nè các bạn, và chúng ta hoàn thành cái form ở phía dưới này. Bây giờ chúng ta sẽ tạo nơ ở phía sau. Các bạn sẽ lấy len tạo cho mình một nút thắt trước, sau đó các bạn sẽ móc lên cho mình 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 và 27. Các bạn cũng sẽ móc tương tự như cái phần nhỏ ở phía dưới. Các bạn sẽ xoay cái đầu móc này lại nè các bạn, và chúng ta sẽ đâm kim vào chân móc thứ hai, tính từ đây nè, 1 2, quay ra và chúng ta móc vào cái phần nhô lên này một mũi trượt, móc vào chân móc kế tiếp một mũi nửa kép, 9 chân móc kế tiếp các bạn sẽ móc mỗi chân móc là mỗi mũi móc kép, 1 2 3 4 5 6 7 8. Mũi móc kép cuối cùng nè các bạn, 9. Kế bên mũi móc kép sẽ là một mũi nửa kép. Các bạn sẽ móc vào đây một mũi nửa kép vào trong móc kế bên, và các bạn sẽ trượt hai mũi cho mình, mũi đầu tiên, mũi thứ hai. Rồi bây giờ các bạn, chúng ta sẽ còn những cái chân móc còn lại nè. Các bạn sẽ móc giống hệt như bên đây, bắt đầu từ mũi trượt sẽ là mũi nửa kép, 9 mũi móc kép, và kế bên nó là mũi nửa kép, và các bạn sẽ móc tới cái điểm mũi nửa kép đi, rồi chúng ta sẽ gặp lại nhau nha. Đây, kế bên này nè là mũi nửa kép nè, rồi các bạn sẽ móc 9 mũi móc kép, rồi chúng ta sẽ gặp lại nhau khi chúng ta móc đến mũi nửa kép sau lưng cái mũi móc kép đó. Mình đã móc xong 9 mũi nửa kép rồi nè các bạn. Còn hai chân móc cuối cùng, chân móc kế bên này sẽ là mũi nửa kép, chân móc cuối cùng sẽ là mũi trượt. Ở đây chúng ta sẽ không móc lên một móc xích, các bạn sẽ trượt thêm một mũi nữa vào đây cho mình. Và bây giờ các bạn lại quấn len một vòng, đâm kim vào mũi nửa kép nè, chúng ta mới tạo. Các bạn sẽ móc một mũi nửa kép vào đây, chúng ta sẽ móc song song qua y hệt như cái phần nhỏ mà chúng ta đã làm. 9 mũi nửa kép tiếp theo, 9 mũi móc kép tiếp theo, 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Chúng ta đã được 9 mũi, và kế bên nó sẽ là một mũi nửa kép đúng không các bạn? Đây, cái chân móc này một mũi nửa kép nè, chúng ta sẽ móc vào đây một mũi nửa kép, chúng ta sẽ móc song song và tới hai mũi trượt ở phần giữa nè.
các bạn sẽ móc vào một mũi trượt, tiếp tục một mũi trượt. Chân móc kế bên mũi trượt là chân móc mũi nửa kép, vậy thì chúng ta sẽ móc một mũi nửa kép và các bạn sẽ móc hết 9 mũi móc kép còn lại. Kế bên nó sẽ là mũi nửa kép đó nè. Chúng ta sẽ gặp lại nhau khi chúng ta móc đến đây nha. Mình đã móc xong 9 mũi móc kép, vậy thì mình sẽ móc kế bên nó sẽ là một mũi nửa kép nè. Bên đây là một mũi trượt này các bạn, móc vào cái chân móc mũi trượt này một mũi trượt và các bạn sẽ không lên mũi móc xích nào nha. Các bạn sẽ trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên này. Rồi bây giờ chúng ta sẽ nối hai cái này lại với nhau nha các bạn. Chúng ta sẽ lật ngược cái bề phải nó nè, lật ngược nó qua. Rồi chúng ta sẽ đâm kim vào cái chân móc đầu tiên này nè. Đây, chân móc đầu tiên này. Và các bạn sẽ móc cho mình một mũi trượt để chúng ta sẽ nối hai cái mảnh này lại với nhau. Và cái form của chúng ta nó sẽ như thế này nè các bạn. Sau đó các bạn sẽ móc lên 6 mũi móc xích. 2, 3, 4, 5, 6. Rồi các bạn lấy cái phần màu trắng mà chúng ta đã tạo, cái phần mặt trái nè, chúng ta sẽ ốm vào đây. Ốm vào cái phần mặt trái nha các bạn. Phần mặt phải quay ra ngoài á. Rồi các bạn sẽ lật ngược nó như thế này. Đó. Rồi bây giờ chúng ta sẽ nối nó lại này. Khi các bạn đã nối được rồi á, các bạn sẽ quay ngược nó lại. Và các bạn sẽ đâm kim móc vào cái chân móc, vào cái dây mà chúng ta đã tạo nè. Đó, cái dây móc xích mà 6 mũi đó các bạn. Các bạn sẽ trượt mũi cho mình nha, kéo len qua, tạo một mũi trượt cho mình. Sau đó là móc lên một móc xích, kéo và cắt len nè. Bây giờ các bạn sẽ kéo nhẹ cái phần nhỏ này xuống và chúng ta sẽ điều chỉnh cái form. Rồi bây giờ chúng ta sẽ rút nó lại. Và chúng ta đã được một cái form nơ như thế này nè các bạn. Bây giờ các bạn sẽ giấu cái phần len thừa này vào trong mũi móc cho mình. Chúng ta sẽ gặp lại nhau khi mà chúng ta hoàn tất cái sản phẩm nha. Mình đã xong cái phần thành phẩm của chiếc nơ nè các bạn. Rất là dễ móc luôn đúng không các bạn? Xinh xắn nữa. Các bạn có thể là làm nhiều màu để sẵn. Chúng ta sẽ kết vào cái phần cột tóc á, dễ thương lắm. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu nơ này nha. Và nếu mà các bạn thích á, các bạn nhớ like giùm mình và bình luận ở phía bên dưới nếu mà các bạn đã làm được nha các bạn. Ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều. Và mình cũng cảm ơn các bạn đã xem hết video này và thực hiện cái mẫu nơ này cùng mình nha. Bây giờ mình xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau nha. Bye bye.